là bây giờ tôi xin được gửi lời chào lời chúc mừng đặc biệt tới người anh em lòng chim non đến từ quê hương 36 Thanh Hóa. Một người bạn của tôi chúc bạn thêm một đường mới ngày càng đẹp trai, bình an, thành công sống và đặc biệt là kiếm thật nhiều tiền bạn nhá. Happy birthday lòng chim non. Thank you.